Lên cho anh trai ở Đồng Xoài nha mấy anh nha. Hộp V5 cập nhật nha mấy anh nha. Xài một lần 3 hộp, V3 hộp zin theo kèn và hộp V5 cập nhật nha mấy anh nha. V5 cập nhật sẽ có remote cho mấy anh bấm từ xa luôn nha mấy anh nha. Em hát thử cho mấy anh nghe một bài Yêu Nước nha mấy anh nha.